Có một chuyện nó rất buồn cười như thế này. Chắc chắn là cái bình đun siêu tốc ở nhà thì hầu như là người Việt Nam nào cũng có. Tưởng như là thứ cơ bản nhất trên đời này rồi. Vậy mà tờ New York Times đã phải đăng một bài để giải thích cho dân Mỹ về cái bình này. Họ gọi đó là một thiết bị mới. Hóa ra ở nước Mỹ, việc có một bình đun siêu tốc lại không hề phổ biến như ở Việt Nam. Đúng là mỗi nơi mỗi khác. Nếu bạn bước vào một căn bếp ở Việt Nam mà chẳng cần bếp gia đình nào cả, chỉ cần một phòng trọ sinh viên rất bình dân, rất bình thường, có một thiết bị gần như chắc chắn sẽ xuất hiện đâu đó trên bàn bếp hoặc góc kệ, đó là bình đun siêu tốc. Chỉ cần đổ nước vào, bấm nút, vài phút sau là đã có nước sôi để pha trà, pha mì, pha cà phê hay đơn giản là rót vào phích giữ nhiệt. Với nhiều gia đình, chiếc bình này gần như hoạt động suốt cả ngày, từ sáng sớm cho đến tối muộn. Nó tiện đến mức nhiều người thậm chí cảm thấy khó tưởng tượng rằng trong nhà mình lại không có cái bình siêu tốc. Thời chưa có bình siêu tốc thì phòng thí nghiệm của rất nhiều sinh viên Việt Nam và những nhiều người khác là những chiếc xô chậu trong ký túc xá với các thiết bị đun nước tự chế đầy tính liều mạng. Đó là huyền thoại sục lưỡi lam với cái dao kẹp vào trong đó, cho đến dây may so đỏ rực quấn quanh. Tất cả đều có khả năng đun nước thần tốc nhưng lại là nỗi ám ảnh về cháy nổ và rò điện. Đó là thời kỳ mà ranh giới giữa một bát mì tôm và một cú giật tung người chỉ cách nhau đúng một khoảnh khắc bất cẩn, tạo ra những kỷ niệm hãi hùng và khó quên của những kỹ sư tay ngang thế hệ trước. Chúng ta đang nói về bình siêu tốc. Điều thú vị là nếu bạn bước vào một căn bếp ở nước Mỹ, rất có thể bạn sẽ không nhìn thấy thiết bị này. Thay vào đó, bạn sẽ thấy nào là lò vi sóng, máy pha cà phê, máy nướng bánh mì, lò nướng hoặc một chiếc ấm đun nước đặt ở trên bếp. Với nhiều người Mỹ, bình đun siêu tốc không phải là một món đồ quen thuộc. Thậm chí có những người lần đầu nhìn thấy nó và cảm thấy rất xa lạ. Nghe có vẻ khó tin, bởi xét về logic thì bình siêu tốc rõ ràng là một thiết bị rất tiện lợi, nhanh, an toàn, tự tắt nước khi sôi và tiêu thụ điện rất là hiệu quả. Thế nhưng tại Mỹ nó lại không được phổ biến như ở châu Á hay châu Âu. Đằng sau câu chuyện tưởng chừng rất nhỏ này lại là một yếu tố thú vị liên quan đến lịch sử điện lực, thói quen đồ uống của nước Mỹ và cả cách người Mỹ sinh hoạt trong căn bếp của mình. Lý do quan trọng nhất khiến bình đun siêu tốc kém phổ biến ở Mỹ thực ra lại liên quan đến một yếu tố kỹ thuật, đó là điện áp của hệ thống điện dân dụng. Đây đang nói đến hệ thống điện dân dụng chứ không nói đến hệ thống điện dành cho những cái máy móc, đặc biệt là máy lớn. Ở phần lớn các quốc gia trên thế giới, điện trong nhà, điện trong gia đình thường có điện áp khoảng 220V. Việt Nam ta thì dùng 210V. Các nước châu Âu như là Anh, Đức, Pháp cũng quanh mức đó. Úc, Trung Quốc, Hàn Quốc hay Thái Lan đều tương tự. Trong khi đó điện gia đình ở Mỹ chỉ khoảng 110 đến 120V. Con số này thì thấp bằng một nửa so với nhiều quốc gia khác. Nghe qua thì có vẻ chỉ là một khác biệt nhỏ, nhưng với các thiết bị tạo nhiệt như bình đun nước thì nó lại tạo ra một sự chênh lệch rất lớn về tốc độ. Bình siêu tốc hoạt động bằng cách chuyển điện năng thành nhiệt năng để làm nước nóng. Điện càng cao, công suất thiết bị càng lớn thì nước sẽ sôi càng nhanh. Trung bình ở Việt Nam, một bình siêu tốc thường có công suất khoảng từ 2.500 cho đến 3.000W. Với công suất này, 1 lít nước có thể sôi chỉ sau khoảng 2 phút. Nhưng ở Mỹ do điện áp thấp hơn, công suất của bình đun nước thường chỉ khoảng 1.200 đến 1.500W. Vì vậy thời gian đun sôi nước có thể kéo dài 4 hoặc 5 phút. Khi đánh mất cái lợi thế của bình siêu tốc, tức là tốc độ đã bị mất đi một nửa, thì thiết bị này trở nên ít hấp dẫn hơn so với nhiều người dùng. Và khi đó, nó không còn là bình siêu tốc nữa mà là bình thường tốc. Một trong những lý do quan trọng khác khiến bình đun nước siêu tốc phổ biến ở nhiều nơi nhưng lại ít xuất hiện trong các căn bếp của nước Mỹ nằm ở thói quen đồ uống hàng ngày. Ở rất nhiều nước ở trên thế giới, đặc biệt là tại châu Á và Anh, trà gần như là một phần của đời sống. Người ta uống trà từ sáng sớm cho đến tối, trong lúc làm việc, khi tiếp khách hoặc đơn giản là khi ngồi trò chuyện cùng bạn bè. Ở Anh, văn hóa uống trà thậm chí đã trở thành một biểu tượng quốc gia. Người Anh có thể uống trà vào buổi sáng, uống trong giờ nghỉ giữa buổi, uống sau buổi trưa và uống thêm vào buổi chiều. Có những gia đình mỗi ngày đun nước pha trà vài lần, vì vậy trong bếp gần như lúc nào cũng cần nước sôi sẵn. Khi nhu cầu này lặp đi lặp lại nhiều lần trong đời, một chiếc bình siêu tốc trở thành một thiết bị cực kỳ tiện lợi, chỉ cần bấm nút 2 phút sau là có nước nóng để pha trà ngay lập tức. Ở Việt Nam cũng vậy, trà gần như xuất hiện ở khắp mọi nơi, từ những quán trà đá vỉa hè vốn đã rất phổ biến rồi, cho đến bàn tiếp khách của mỗi gia đình, một ấm trà nóng gần như là thứ không thể thiếu. Khi có khách đến nhà, việc đầu tiên nhiều người làm là đun nước để pha trà. Trong những tình huống như vậy, bình siêu tốc giúp mọi thứ diễn ra rất nhanh và thuận tiện. Tất nhiên phải kể thêm một tình huống khác, đó là tình huống pha mì tôm. Nhưng ở Mỹ thì câu chuyện hoàn toàn khác. Thay vì trà, người Mỹ lại gắn bó với cà phê. Cà phê gần như là đồ uống quốc dân. Theo thống kê của Hiệp hội Cà phê Quốc gia Mỹ, khoảng 65% người trưởng thành ở Mỹ uống cà phê mỗi ngày và trung bình mỗi người uống từ 2 đến 3 cốc. Ở người Mỹ thì họ không pha cà phê giống chúng ta.
Ở nhiều nơi trên thế giới muốn pha cà phê phải đun nước trước rồi mới rót nước nóng vào bột cà phê. Nhưng ở Mỹ, rất nhiều gia đình sử dụng máy pha cà phê tự động. Những chiếc máy này làm mọi thứ trong một bước. Chúng tự đun nước, tự lọc cà phê, tự chảy ra cốc. Thế nên nếu bạn hỏi một người Mỹ rằng thiết bị nào quan trọng nhất trong căn bếp của họ vào buổi sáng, câu trả lời rất có thể sẽ là máy pha cà phê. Ở Mỹ, chiếc máy này phổ biến đến mức nhiều gia đình coi nó là thiết bị không thể thiếu. Các loại máy pha cà phê tự động có thể làm mọi thứ chỉ với một nút bấm, đun nước, lọc cà phê và rót ra cốc. Khi bạn đã có một thiết bị có thể đun nước phục vụ việc pha cà phê, thì việc mua thêm một bình đun siêu tốc trở nên thực sự không cần thiết. Đó là lý do tại sao nhiều người Mỹ sẵn sàng bỏ tiền mua máy pha cà phê nhưng lại không mua bình siêu tốc. Nó ngược lại với Việt Nam mình. Ngoài những yếu tố kỹ thuật và văn hóa ăn uống, còn một yếu tố khác cũng góp phần làm bình siêu tốc ít phổ biến ở Mỹ, đó là thói quen nấu ăn. Ở nhiều nước châu Á, người ta thường xuyên cần nước sôi để nấu mì, pha trà, nấu canh hoặc chuẩn bị các món ăn nhanh. Vì vậy, việc có sẵn một bình đun nước trong bếp là rất tiện. Nhưng trong nhiều gia đình Mỹ, việc nấu ăn thường xoay quanh lò nướng, bếp điện và lò vi sóng. Những thiết bị này đã có sẵn trong bếp để xử lý hầu hết các nhu cầu nấu nướng. Và có một điều khiến nhiều người châu Á bất ngờ là ở Mỹ, khá nhiều người đun nước bằng lò vi sóng. Họ chỉ cần đổ nước vào cốc, đặt vào lò vi sóng khoảng 1-2 phút là nước sẽ nóng lên đủ để pha trà hoặc cà phê hòa tan. Ở nhiều nơi trên thế giới, cách làm này nghe có vẻ rất kỳ lạ, nhưng với người Mỹ đây lại là một chuyện rất bình thường. Lý do đơn giản, lò vi sóng cũng cực kỳ phổ biến ở Mỹ. Khoảng hơn 90% hộ gia đình ở Mỹ sở hữu lò vi sóng. Khi thiết bị này đã có sẵn trong bếp và có thể làm nóng nước nhanh chóng, nhiều người không cảm thấy cần phải mua thêm một thiết bị chuyên chỉ để đun nước mà thôi. Điều hấp dẫn là trong khoảng 10 năm gần đây, bình siêu tốc đã bắt đầu xuất hiện nhiều hơn trong các căn bếp ở Mỹ. Một phần nguyên nhân đến từ sự phát triển của văn hóa trà và cà phê thủ công. Những người yêu trà thường cần nước ở nhiệt độ chính xác để pha các loại trà khác nhau. Bình siêu tốc với chức năng điều chỉnh nhiệt độ trở thành công cụ rất hữu ích. Ngoài ra, phong cách pha cà phê rót nước nóng trực tiếp qua cà phê xay cũng đang trở nên phổ biến. Phương pháp này gần như bắt buộc phải có một bình đun nước có vòi nhỏ để kiểm soát dòng nước. Nhờ Internet và những video hướng dẫn trên mạng xã hội, nhiều người Mỹ bắt đầu nhận ra rằng bình siêu tốc thực sự rất tiện lợi. Câu chuyện về việc người Mỹ ít dùng bình đun siêu tốc nghe có vẻ nhỏ nhặt, nhưng nếu nhìn kỹ, nó phản ánh nhiều yếu tố thú vị. Nó liên quan đến một quyết định kỹ thuật từ hơn 100 năm trước trong cuộc cạnh tranh giữa Edison và Tesla để dẫn đến dòng điện 110-120V tại nước Mỹ. Nó liên quan đến sự khác biệt điện áp giữa Mỹ và phần còn lại của thế giới. Nó cũng liên quan đến văn hóa cà phê, cách thiết kế nhà bếp và thói quen sinh hoạt của người Mỹ. Chỉ một thiết bị nhỏ trong căn bếp thôi, nhưng đằng sau nó là cả một câu chuyện dài về công nghệ, lịch sử và văn hóa. Và đó là lý do tại sao nếu bạn bước vào một căn bếp ở Mỹ, bạn có thể dễ dàng nhìn thấy máy pha cà phê, lò vi sóng và máy nướng bánh mì. Nhưng chiếc bình đun siêu tốc quen thuộc ở nhiều nơi trên thế giới đôi khi lại vắng mặt. Một chi tiết nhỏ nhưng lại nói lên rất nhiều điều thú vị về sự khác biệt giữa các nền văn hóa. Và nếu thấy thú vị thì bạn hãy nhấn nút like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.